Pinuri ni Vietnamese coach Nguyen Tuan Kit ang Alas Pilipinas on their silver medal finish sa AVC Women's Nations Cup after the gold medal match ng Vietnam at Pilipinas sa Hanoi. Dinomina ng Vietnam ang Philippine Women's National Team sa gold medal match in 3 straight sets, but the outcome didn't take away the historic runner-up finish ng Pilipinas na siya ring nagpataas sa world ranking ng bansa. Sa isang panayam, nagbigay komento si Coach Nguyen tungkol sa Philippine team. Thực ra thì chưa vô địch nào cũng ngọt ngào và nhất là chiến thắng trên sân nhà thì đấy là một chiến thắng thật sự, đấy là làm ban luyện cũng như tất cả người hâm mộ nức lòng và cảm thấy rất là vui vẻ. Đội Philippines chơi giải này thật sự là rất là ấn tượng, nhưng có thể ngày hôm qua đội Philippines đã có một cái trận bán kết kéo dài 5 set, vì vậy họ đã bị phát kiệt về sức lực và tinh thần. Mình nghĩ rằng là đây trong năm nay Philippines sẽ là một đối thủ của đội tuyển Việt Nam. Ngoài những gương mặt cũ thì phải nói rằng là vận động viên số 12 và số 4 có biểu ngày là thi đấu phải nói với một chiều cao rất khiêm tốn nhưng thiếu rất ấn tượng. Samantala, ibinahagi naman ni best setter Gia De Guzman kung gaano siya ka-proud sa historic silver finish ng Alas Pilipinas at binigyang diin ang hard work ng buong team para marating ang tagumpay sa 2025 AVC Nations Cup. Sobrang deserve talaga ni Angel, ni Del. Actually, kung pwede nga lahat mabigyan ng award talaga. As in, everyone worked so hard in training. Kahit nung hindi pa kami nag-training together, everyone was just really preparing for this national team period. So, nakita naman ngayon na we're just really trying to find our rhythm together as a team. And it's only the first tournament. Marami po kaming tao sa pool na gustong magpakitang gilas. So, see you guys in the next tournament. Sa kasalukuyan, umangat sa number 46 spot ang Alas Pilipinas sa FIVB Women's World Rankings nitong Sabado. Bago magsimula ang AVC Nations Cup, nasa number 56 pa ang Women's National Volleyball Team. Pumapang-8 ang bansa sa Asia kung saan ranked number 1 ang Japan, while China and Thailand is at number 2 and 3 respectively. Next tournament for the Philippines ay ang 2025 VTV International Women's Volleyball Cup na gaganapin din sa parehong bansa, Vietnam. Magaganap ito sa pagtatapos ng buwang ito. Sa ibang balita, lilipad patungong Bahrain ang Alas Pilipinas men's volleyball team to compete at the AVC Nations Cup na gaganapin mula June 17 hanggang 24. Makakalaban nila sa preliminary round ang Pakistan at Chinese Taipei. Bago ito, naglaro muna ang team sa Alas Pilipinas Invitationals in Manila where they became undefeated